Ồ, hai cái con này, việc của mày à? Không phải việc của con thì việc của ai? Sao mày cứ cấm cản chúng tao vậy? Nhưng mà nói là bạn của con đấy. Thôi, mày tác hợp tao bố mày đi. Ôi giời ơi. Mày hâm à? Thế thì tao phải gọi mày bằng mẹ đấy. Gọi thì gọi chứ làm sao đâu mà. Con tưởng chỉ có ở trên phim ấy chứ, ngoài đời cũng có à? Tình yêu đâu có phân biệt tuổi tác đâu. Ừ. Tiếng sét ái tình có né cũng không được đâu. Đánh thế đen rồi, hồi phục sao được em nhỉ? Nhưng mà con không quen. Tao không lấy bạn mày ấy, thì tao cũng lấy người khác, còn trẻ hơn nữa đấy. Thôi, bố đã quyết tâm ấy thì con không thèm cản nữa. Mày tuổi gì mà cản tao? Sau bố tao mà yếu ấy thì mày đừng có mà trách đấy. Tao yêu tâm hồn chứ có phải yêu cái kia đâu. Này, giờ tao có kinh công rồi nhá, lên 20 phút đấy. Ui, kinh công cơ à? Bảo sao mà bạn con nó say đắm bố thế? Lắm mồm thế, đưa đây, đi nấu cơm đi, tao với gì còn ăn.